Sulawesi. Hòn đảo có một ngôi làng kỳ bí, nơi người dân sống chung với xác sống. Một cảnh ấn tượng hơi kinh dị chút xíu, nhiều người coi sẽ bị ám ảnh nên cân nhắc trước khi xem. Thu hút nhiều người hiếu kỳ đến coi. Nghi thức đám tang linh đình. Đây chính là đám ma lớn nhất trên thế giới. Hình thức huyền bí, thạch tán và mộc tán. Trời, đứng đây cảm giác như ai cũng đang nhìn mình vậy đó. Xương sọ rải rác ở khắp nơi. Ở đây quá nhiều đầu sọ luôn, đầu lâu chắc đóng rồi. Tập tục độc nhất trên thế giới. Trong phần này hãy cùng Fahoka đến Indonesia để tham dự nghi lễ có 102 trên thế giới, và đây chính là vlog Manini kinh hồn tục đào mộ đoàn tụ với người quá cố. Tọa lạc tại trung tâm của hòn đảo Sulawesi của đất nước Indonesia, đó chính là huyện Tanah Toraja, là nơi sinh sống của một dân tộc có tên là Toraja luôn. Ở đây thì cảnh vật rất là thanh bình, ruộng vườn thì xanh mơn mởn, thơm phức mùi rừng cây. Đây là địa danh thu hút khách du lịch nằm top 2 ở đất nước vạn đảo này, chỉ đứng sau Bali, vì nơi này có một cái văn hóa rất độc đáo. Nhà của người dân ở đây có một kiến trúc truyền thống của người Torajan có tên là Tongkonan, có một cái chiếc mái cong ấn tượng theo hình của sừng trâu. Đây là những căn nhà truyền thống của Toraja, giống như những cái nhà ở Tây Nguyên mình vậy đó. Nhưng mà đây là những cái nơi mà để trữ gạo nha, trữ lúa gạo, còn đây mà mới là nơi mà để họ ở trong đây. Cũng giống như nhà sàn của mình vậy đó, rất là lớn. Đây là gần. Còn bên đây họ còn treo rất là nhiều những cái sừng trâu nè. Đây là khi mà có người qua đời thì họ sẽ tổ chức nghi lễ giống như đám ma vậy đó. Và họ sẽ giết trâu bò treo lên đây. Treo những cái đầu lên đây từ đời này qua đời kia rồi. Giết mổ trâu bò. Nhà nào cũng có nuôi trâu bò hết. Rồi, lên nhà truyền thống của người Torajan chơi nha. Tozara. Đây là nhà truyền thống ở Tozara. Nhà quá trời bự, khổng lồ luôn. Nhà cao ha. Ở đây người ta xây cắt có một cái kiến trúc rất là đặc trưng của vùng này. Chỉ có thế giới chỉ có vùng này mới có căn nhà vậy thôi. Ba thế hệ ở chung với nhau. Đi vô, rộng quá, mát rồi nè. Ủa vậy là có 2 phòng đó. Lỡ con lớn lên rồi ở đâu trời? Mấy đứa nhỏ lớn lên chắc ở nhà riêng rồi đó. Dán cái phòng trên kia coi ra. Ở đây nè. Đi leo lầu nữa hả? Nhà lót thảm rồi nha, đã. Nè, trời ơi, đây có view chưa đã ghê luôn nè. Quá trời mát luôn. Nhìn ra thấy tre bành bành luôn. Nhà to cái ta để tre thêm nữa ha. Ở trên cái lá mái á, ta lợp tre thêm. Nhà này mát á, ngủ êm lắm á. Bếp ở đâu? Bếp bên ngoài. Cút. Ăn ngoài. Chắc nấu ngoài, đâu thấy bếp đâu, ở đây nè. Cũng phải nữa. Nhà gỗ người ta không có nấu trong này đâu, phòng khách. Nhưng mà điều thu hút khách du lịch tới đây, ngoài kiến trúc nhà hình sừng trâu nổi tiếng, thì bên cạnh đó còn có một cái tập tục kinh hãi, đó chính là khai quật, mở cửa mã, đem xác của người nhà ra để mà vệ sinh, thay quần áo làm đẹp và đoàn tụ chụp ảnh cùng với đại gia quyến. Nghi lễ này khiến cho những ai tới coi đều phải rùng mình. Fahoka chào mọi người từ hòn đảo Sulawesi của Indonesia. Và lý do tại sao Fahoka lại tới đây, bởi vì ở đây có một tập tục truyền thống rất là đặc biệt, có thể nói là nổi tiếng trên toàn thế giới. Đây chính là lễ hội Manini, tức là người ta sẽ lấy những cái xác ra rồi sau đó sẽ vệ sinh, tắm rửa rồi thay quần áo mới cho những cái xác. Mọi người thấy sau lưng mình đó là rất nhiều nhà mồ. Truyền thống của những người dân ở đây là sao, người ta sẽ không có mai táng bằng những cái hình thức phổ thông như là chôn xuống đất hay là hỏa thiêu, mà sẽ sau khi người chết thì người ta sẽ tiêm phọc môn để mà giữ xác, rồi sau đó sẽ để trong hòm và đẩy vào những cái nhà mồ. Ngày xưa thì người ta sẽ cắt những cái hòm đó ở trên núi hoặc là trong những cái hang, nhưng mà hiện tại thì người ta sẽ xây những cái nhà mồ như thế này.
Sau lưng mình là rất nhiều những cái hòm mộ vừa được bưng ra khỏi cái nhà mồ. Ở đây thì có 4 nhà mồ, tức là có 4 gia đình. Mỗi gia đình sẽ có một cái nhà mồ như vậy. Trong đó mình thấy có rất là nhiều hòm. Những cái xác ở đây thì có những cái xác rất là mới, có những cái xác thì đã khoảng 40-50 năm rồi. Đây người ta sẽ lấy quần áo cũ của người đã khuất ra để thiêu, rồi sau đó sẽ thay quần áo mới cũng như là trang điểm cho những cái xác. Rồi người thân ở rất là nhiều nơi khác họ tập trung quy tụ về đây. Nào là có con cháu, rồi gia đình người thân sẽ chụp hình với người đã khuất. Đây là quần áo cũ của người đã khuất nè, đem đốt lại đây. Tập trung lại đến nơi mà đốt, chút nữa người ta sẽ thay đồ khác. Đây, hai cái mã. Đó phải hai ông bà không ta? Hai người đàn ông hả? Đây thấy móc luôn nè, này chắc đồ cũ hơn nữa nè. Thấy quần áo móc hết trơn không? Cái này còn mới chứ nè, sáng vừa khô ấy. Mà thấy quần áo móc hết trơn kìa. 2 năm. Bên chưa với bà bên chưa thấy kìa da bên da. Bên kia là lâu rồi cho nên khô queo hết, thấy không? Ai cũng đeo khẩu trang hết đó. Quét về bụi bay lên hết luôn. Có cái mùi gì giống như mùi cồn vậy đó. Đa số thì khách du lịch tới Khorasan này để mà thấy những cái xác ướp đặc trưng ở vùng này, nhưng mà rất là khó thấy bởi vì cái lễ hội Manini này thì chỉ có 2 năm mới tổ chức một lần thôi. Và cả dân làng họ sẽ tới để mở những cái hầm mộ này là ra, rồi sau đó sẽ thay quần áo và trang điểm, rồi tắm rửa vệ sinh cho những cái xác. Đây mọi người thấy họ vừa mở ra một cái xác nữa nè. Giống như là những cái xác ướp vậy đó, nhìn thì không có đáng sợ cho lắm bởi vì xác đã khô rồi. Thì quần áo thì rất là mới bởi vì cứ 2 năm thì người ta sẽ thay một lần. Nè mọi người thấy rất là nhiều hòm á. Ví dụ như cái hòm của cụ bà này sau khi lấy ra rồi cho người nhà chụp hình chung với cụ bà. Mọi người thấy là còn có một tấm hình chân dung của cụ bà ở đây nữa. Cụ bà này mất vào khoảng năm 80 tuổi nè. Rồi sau đó người ta sẽ thay quần áo mới giống như để tôn trọng và tưởng nhớ tiếc thương cho người quá cố vậy đó. Rồi thay quần áo, vệ sinh cơ thể, rồi để quần áo, rồi nệm, rồi chăn nào gói vô cái hòm, rồi sau đó sẽ đặt lại vị trí cũ. Mình thấy sao mà lại có sự trùng hợp rất là ngẫu nhiên, không biết là có phải là dù khác lịch, khác văn hóa, khác tôn giáo, khác địa phương, khác về khoảng cách địa lý, nhưng mà vào ngày lễ này ở Việt Nam đang là rằm tháng 7 tức là lễ cô hồn. Ở bên mình thì người ta sẽ cúng kiến rồi mở cửa mạ, mở âm ty địa ngục ra, khi đó thì những cái hồn ma sẽ trở về với dương gian. Còn bên này thì người ta sẽ quan niệm rằng trong cái tháng này thì họ sẽ đưa người nhà trở về với gia đình. Họ sẽ khai quật mộ. Thì mọi người biết tập tục ở đây khác là người ta không có chôn cất, mà người ta sẽ chỉ để vào hòm rồi đẩy vào những cái hầm mộ như thế này thôi. Và họ sẽ tiêm Phật môn cho người đã chết thì sẽ giữ được cái cơ thể trong một cái thời gian dài và không bị phân hủy, giống như là xác ướp vậy đó. Bởi vậy mà khi mà lấy ra thì cơ thể không có bị thối rữa mà chỉ bị khô lại thôi, rồi họ sẽ vệ sinh. Photo. Look here. Okay. Look here. Oh, here, look here. Look here. Look here. Jangan tadi look here, lihat saja. Quan điểm của người dân địa phương ở đây không phải là chết, không có cái chết ở vùng đất này, mà giống như người thân của mình chỉ là ngủ một giấc ngủ thiệt là dài thôi. Ở trên đây mọi người thấy còn có giường nữa, và cứ 2 năm một lần thì họ sẽ lại tới đây để mà gặp gỡ người thân của mình.
Mà tới đây thì mới thấy là cái chết là một cái gì đó rất nhẹ nhàng, không có ghê sợ. Xung quanh đây mọi người thấy là có nhiều hầm mộ lắm nha, những cái căn tròi như vậy tưởng đâu là nhà ở nhưng mà đó là những hầm mộ đó. Nhà người sống thì ở đây, còn nhà dành cho những người đã khuất thì trong những cái hầm mộ này. Những cái nhà nhỏ trong đó là dành cho cả những cái họ hàng, gia quyến, những người thân sau khi mất đều đưa vào bên trong đó. Mà ở đây có rất nhiều xác chết, có nhiều những cái xác để rất là lâu rồi bây giờ mới được đưa ra ngoài và vệ sinh lại. Họ sẽ thay quần áo, vệ sinh cơ thể, tẩy rửa rồi lại để vào trong hòm và cuốn vào trong miếng vải rồi để lại bên trong quan tài. Đây giống như là một cái nghi thức tỏ mộ vậy đó. Sau khi đem tất cả những cái hòm ra, họ sẽ vệ sinh và họ sẽ quét lại ở bên trong nội thất, chỉnh trang hầm mộ, rồi sau đó sẽ đưa lại những cái quan tài nằm vào bên trong lại. Này giống như nghi thức tỏ mộ của bên mình vậy đó, vào ngày Tết Thanh Minh. He dead how long ago? 20 years ago. 20 years ago. But every 2 years, they clean and then they change their clothes. Every 2 years. Where you come from? Indonesia? From Jakarta? No, Toraja. Very near. You live near here? Yeah. How do you feel when you see your father? I feel apa di Kopato. This one here, the father, they see, they still remember like they're still alive. Là giống như là người thân của mình vẫn còn sống vậy đó, vẫn còn ở bên cạnh mình. Thank you. Before every year, 3 years ago, the family and the leader in the village they meeting about Manene, the 2 years, every 2 years. Why different 2 years? Because someone, the son and daughter of the dead person, they're working in Jakarta, they're working in Borneo, they're working in Papua, and then like every year, it's very expensive for the flood. Why people is not fear of the body? You know, because this is their tradition. Even the kids, right? They don't scare of the body. This is their tradition. Hello, is this your daughter? Ya, anak kan dari itu apa kira-kira? Dia. Ya, How is he? this is the father. How old is he? Berapa tahun beda itu? 10 tahun. 13. One, 12 years. 12 years. Yeah. No, how old when she Berapa tahun rumah itu? 1,5 tahun. 1.5 year. And then died. 1.5 year. Yes. And what happened to her when she died? Massage itu kan apa? Massage? This is the body. The sick. Sick. Yeah. Bị bệnh thôi. Thank you. Kata lobak itu gimana? Nè, ngoài những cái nhà mộ hiện đại bằng bê tông thì đây là những cái mà cổ truyền nè. Ngày xưa người ta sẽ chôn bằng cách là đẩy quan tài vô đây thôi. Nhìn vô đây không? Nhìn vô quan tài cái nhìn vô cái hầm mộ nè, đục vô đá trời. Mà sao đục vô đá vậy hay hả? Nó cũng giống nhà mộ thôi nhưng mà trong đây sâu hơn. This your family? Yes, father. Father. Ba của bạn này. How many person inside? How many body? Mr. Bamba. My name. Hả? I don't know. I don't know what. Non speaking. Việt Nam. Ôi nặng lắm á.
45 years. 45 years. Cái này đào đã được 45 năm rồi. How many members inside? This one here is possible 20 person die and not full. Chứa được 20 cái xác. And currently how many body inside? Pirang tomato nanti. Sekitar banyak sekitar 50 Bang. Around the total here is 75. Sẽ 75 cái xác. Đây is in the same family rồi. Yes. Là đầu tiên mà mình đi du lịch mà đi tham quan nghĩa trang á trời. Đó giờ đi tới mấy thắng cảnh rồi quang cảnh nhìn ảo diệu thiên nhiên hùng vĩ, thành phố nhộn nhịp tấp nập. Còn này mình tham quan thành phố buồn, đi tham quan nghĩa trang. Chưa có nơi nào như đây này, Toraja, nơi mà mọi người sẽ tham quan cái chết chứ không phải là sự sống. Như sau lưng mình đây đó là một cái mộ, hầm mộ hiện đại. Thay vì chôn cất ở trong những cái hang đá thì người ta sẽ xây những cái hầm mộ hình cái hòm luôn nè, giống như một cái ngôi mộ tập thể gì đó, cả gia đình sẽ để xác ở trong đây, giống như trữ xác vậy trời. Nè mấy cái nhà mộ đây nhà xác không á trời, mấy cái nhà mộ đây nhà xác không á. Bên mình nghe tới nhà xác là thấy ghê hết, còn đây mình đi thấy nhà xác liên tục luôn. Mà nhà xác ở đây còn để gì, còn để hình chân dung của người chết ở ngoài nè, rồi còn làm một cái bức tượng y chang người đã khuất luôn, để bên ngoài để nhận diện. Mình đã nghe về thành phố vĩnh hằng, thành phố buồn, thành phố im lặng, thì đây mới đúng nghĩa là một thành phố không có tiếng nói, không có tiếng cười. Đây là nhà mồ của rất đông thành viên. Những người đã khuất đều treo hình ở trên này hết. Ở đây có tủ để đồ, và xác họ vẫn nằm trong đó nha. Rồi cứ tới mùa này là người ta sẽ tới để tảo mộ rồi đem xác ra vệ sinh. Buổi tối đi ngang đây chắc nghe tiếng rồi nói chuyện xì xào xì xầm trời. Và đặc biệt là không biết ở đây người ta xử lý như thế nào mà đứng đây không có nghe mùi hết ta. Ví dụ như mình để xác vô trong phân hủy thì vẫn phải nghe mùi chứ. Còn ở đây thì người ta chỉ quấn lại bằng vải thôi, rồi để vô trong hòm và để vô cái hầm mộ này, nhà mồ. Cỡ 2-3 năm người ta đưa ra để mà vệ sinh rồi. Những hình thức mai táng ở Tanah Toraja. Đúng là phong tục của vùng này rất là đặc biệt của người Toraja ha. Người lớn tuổi thì người ta sẽ chôn cất ở trong những cái hang đá, đục hang đá để mà đúc những cái quan tài vô trong đó. Còn những đứa trẻ thì người ta sẽ bỏ vào hốc cây. Mọi người thấy nè, đậy lại, người ta sẽ lấy cái sơ dừa để làm cái nắp đậy lại. Những cái đứa trẻ nào mà dưới 6 tháng tuổi chưa có một răng á, thì người ta sẽ đục những cái cây lớn, giống như là cái cây này sẽ đưa linh hồn của những đứa trẻ lên thiên đường vậy đó, để bảo vệ và che chắn đứa con không may mắn của mình. Những cái hố mà có con nít á, nằm ở trong đó thì chỉ khoảng từ 18 tới 25 năm thì cái hố đó sẽ tự lấp đầy lại, giống như trên đó mình thấy đó. Cây nó tự chữa lành lại rồi ôm trọn cái đứa bé nằm trong đó luôn, giống như là được nằm trong bụng mẹ một lần nữa vậy. Những cái cây như thế này theo tín ngưỡng của họ rất là linh. Rồi cứ mỗi vào đúng ngày lễ như thế này thì người mẹ sẽ tới đây để mà bỏ sữa vào đồ ăn vô những cái lá chuối rồi đem tới đây để cúng cho đứa con của mình. Ở đây ở trên đó rồi mình thấy có nhiều những cái hốc cây á, trong đó là mấy cái xác của mấy thai nhi còn nhỏ dưới 6 tháng tuổi. Này hơn 200 năm rồi, ngày xưa thì người ta để vô đây mà giờ ta đào vô đây nè. Tại hồi đó đỡ như nè, cái nó sụp xuống cái sọ rồi rớt xuống nè. Kìa, cái tượng nó cầm cái đầu lâu kìa. Đây là cách mai táng truyền thống ở đây nè. Ngày xưa người ta hơn 200 năm trước thì người ta sẽ đưa vô những cái hang tự nhiên như thế này. Mà do vùng này ngày xưa ngập lũ á, nên người ta phải để lên cao như vậy. Nhưng mà sau này cỡ lâu quá thì mấy cái thanh để mấy cái hòm bị mục á, nên mấy cái hòm nó rớt xuống rồi bể rồi xương rồi trộn lẫn nhau luôn. Bây giờ người ta không biết ai là người thân của mình chứ, nên người ta để chung vậy luôn á. Nè vô hang luôn nè. Nè hang này rớt xuống á, người thân của người ta trên đây nè, người ta để đây rớt xuống do cái cây đó bị mục á.
the last. mấy trăm năm rồi. Vậy là 55 năm là cái cuối cùng á. Anh cái tổ chim This này. way. You can see the status. Tổ chim gì? Đâu? Mọi người thấy xương bị rớt xuống nè. Xương sọ, rồi xương ống quyển, xương cẳng. Cái mới nhất ở đây là chôn cách đây, mai táng cách đây khoảng 55 năm. Còn cái cổ nhất là cỡ 350 năm. Ôi, nè. Đây nè, đầu lậu trên đây quá nhiều rồi nè. Rồi lâu họ đợi chắc trên vách đá nè. Buổi tối ai dám vô đây không trời? Thấy không? Sao không? You can see here. Nè, ta cúng nè. Tobacco and betel nut for the present. Tomorrow you buy like this? No. The buy the gift? Cigarette. Cigarette. This is for the present because the old people, the women, not smoking, just to choose the tobacco. Giống như chầu á, chầu của mình. Đi vô trong này chỗ nào cũng thấy xương hết á. Xương rớt xuống nè. Ở đây người ta đang cúng trầu, rồi cúng thêm thuốc lá rồi nè. Bước vô đây chỗ nào cũng có xương chứ. Trời, sao chó chui với người ta. Một cái hang không có nhỏ nhưng mà xương ở đâu cũng thấy. Những cái ngôi mộ cổ, những quan tài cổ. Bây giờ mình sẽ đi ra bằng cái đường này. Đây cũng có xương nữa nè. Xương vắt trên vách đá, hang đá. Xương rớt xuống. Nơi mai táng cổ xưa. Đó là người ta sẽ treo những cái quan tài ở trên những cái vách đá núi. Đâu, chỗ nào? Sao chỗ này giống cái nãy vậy? This is the same we visit. The cave, natural cave. Yeah, but this is the hanging here. Because the cave, you can see. Hồi trước thì mình thấy thì phong tục này cũng có ở Trung Quốc nữa, bây giờ Trung Quốc không còn nữa, nhưng mà qua Indo thì mọi người vẫn có thấy. Ngày nay hiện đại nhưng mà người ta vẫn thực hiện nghi thức mai táng, một cái tập tục rất là kỳ quái này. Hồi trước cổ xưa thì chỗ này có hơn 100 cái quan tài trên vách núi, nhưng mà từ từ những quan tài này mục xuống nên nó đổ xuống. Những cái quan tài cổ bị mục nên nó đổ gãy xuống, đổ bể hết luôn. Giờ ở đây chỉ còn vài cái thôi. Hình heo nữa, hình bò nè. Ủa sao hình heo vậy? Nãy nói với bò không mà sao? Đây mọi người thấy một cái quan tài mà hình con trâu nữa. Con trâu đối với người Toraja rất là cao quý ha. Và tại sao người ta lại treo những cái quan tài lên? Bởi vì cái đá này không có đục vô được, bởi vậy mà người ta phải treo lên. Thay vì những cái đá khác thì rất là dễ đục, nhưng mà đá núi này không thể đục được. Người ta đã thử đục rồi nhưng mà không có thành công, nó bị sụp á. Cái đá này không được cứng cáp để làm hang, bởi vậy mà phải treo lên thành những quan tài treo đặc trưng của vùng Toraja. Ở đây quá nhiều đầu sọ luôn, đầu lâu chắc đóng rồi. Khi mà rớt xuống bể gì đó, bởi vì người ta phải chắc đỡ lên đây. Đó là gia vùng này người ta tận dụng những cây tre khổng lồ. Chưa từng thấy bụi tre ở đâu mà bự dữ dằn luôn á. Từ dưới lên cao nè, cỡ 50 mét một cây tre. Mà thân tre cũng bự nữa chứ. Bởi vậy mà người ta sẽ tận dụng tre để bắt thang trèo lên những cái vách đá này để nâng những cái hòm gỗ đưa lên trên rồi treo lên trên đó. Tất cả những hình nộm của các quan tài người đã khuất ở đây đều để ở trong cái hầm này. Rồi đứng đây cảm giác như ai cũng đang nhìn mình vậy đó. Bởi vì những cặp mắt của những cái hình nộm này được làm bằng xương của con trâu á, bởi vì mà nó phát sáng lên trong bóng đêm nè. Nhìn vô cặp mắt rất là nổi. Nhìn vô là ánh mắt đang nhìn trần trần như mình luôn kìa. Như là những cái hình nộm mà để xa trong tối á, phát sáng luôn á. Nhìn trắng bóc à. Giống như đang nhìn mình vậy đó trời. Ban đêm mà đi ngang đây hả? Đi ngang cái nghĩa địa này chắc sợ lắm luôn ha. Ôi cảm giác như mấy người này đang nhìn trần trần như camera và cười vậy đó. Có hình nộm thì điêu khắc rất là chi tiết.
từng nếp nhăn nụ cười y hệt như người này còn sống vậy. Còn có những cái hình nộm thì được điêu khắc thô sơ, chỉ ra hình dáng con người thôi nhưng mà không có giống. Có quần áo trang phục rồi trong đó nữa kìa. Ai cũng toàn là khoác lên người áo trắng không à. Mà áo trắng mà vào ban đêm đi ngang đây ai thấy trắng trắng sợ lắm luôn. Trời ơi, quá trời nhiều luôn. Mọi người thấy trên vách đá kìa, lỗ như đó toàn là những cái hầm mộ cho nó không á, mà người ta đục một năm mới được một cái quan tài rồi đưa vô cái hầm mộ vậy. Đây mọi người thấy có nhiều cái giống như nhà vàng, nhà rồng bên mình á, là người ta sẽ để quan tài lên đây rồi khiêng lên đây và vẫn còn nằm ở đây. Rồi sau đó người ta sẽ dùng tre để mà bắt lên trên rồi đưa cái quan tài đi vô bên trong cái hòm. Quá trời nhiều luôn, dọc theo nguyên cái tảng đá này. Này là cái khối đá mà bự nhất ở đây, mà có nhiều quan tài, nhiều cái hốc quan tài nhất ở cái vùng này, cực kỳ lớn. Đặc biệt là chỉ có những người mà có địa vị cao như là trưởng ấp, trưởng thôn rồi đó thì mới có hình nộm để bên ngoài. Còn có một cái lỗ kia là đã đục xong rồi nhưng mà vẫn còn sống nên vẫn chưa có quan tài để vô, chưa có đóng cửa lại, chưa có bế quan. Rồi có những người anh này là mới có tuần trước thôi, bởi vì nhìn mới được chôn cất tuần trước thôi, còn nhìn rất là mới. Nếu ai follow ổng thì vô TikTok kiểm tra. Có TikTok rồi nè. Có TikTok luôn. Có TikTok is it? He has a TikTok account. Yeah, TikTok. They have a son for the TikTok. Là They have a son of the person. Coi trang TikTok của ổng. Kìa, TikTok làm gì trên đó hả? Từ định chết đúng phải chính chủ không? đúng rồi. Thấy có hình Trang này trang chính chủ của nó. Alatomanaba kìa. Alan Tunapa. Mở hình coi. Name of the Bút lên em bước một clip lên. Nè, lúc đó ma này phải không? nè. Đúng rồi. This is the funeral, right? Funeral. This is the funeral ceremony of the dead person. This one on the top here, the status. One year ago. No. Hay ha, giờ đưa lên mạng xã hội luôn này. 1 week ago. Nè, lúc mà đưa lên chôn nè. Rồi, Trời ơi. lớn quá hen. Lớn trời lớn rồi, nhiều người vô. Quá trời đông rồi. This is the same you see tomorrow. The after tomorrow. Nè, mỗi người sẽ có một cái tên như vậy nè. Ai người đã khuất người ta sẽ làm một cái bảng để tưởng niệm, rồi sau đó cũng bỏ lại ở đây luôn. Cái nào cũng mới không mà mới tin nè. Rồi trên mỗi đa phần dân số ở đây là theo Công giáo, có hình chữ thập ở trên đó. Mình thấy có nhiều chữ thập ở trên cái hầm mộ, cái quan tài của người ta. Rồi có hình nữa nè. Sinh năm 72 hả? Mất năm 1999 nè. Đây. Thôi. Mọi người thấy trên đây chỉ có cái hầm mộ này là có điêu khắc gọi là cái đầu của con trâu này rất là đặc biệt, chỉ có vùng này mới có thôi, là con trâu màu trắng. Và phải nhà nào rất là giàu có thì mới giết được con trâu này, bởi vì người ta mà khắc cái mặt của hình trâu lên đó luôn. Bởi vì con trâu này để giết là tới 900 triệu tiền Riyadh, tiền Indo luôn á. 900 triệu. 1 tỷ mấy. 1 tỷ mấy con này rất là đặc biệt, rất là hiếm. Chỉ có khu này có thôi mà hiếm lắm, không có nhiều. Bởi vậy mà ta điêu khắc lên đó luôn để mà giống như cư dân ở đây ta thấy là nhà này rất là khá giả, có thể mua nổi con trâu này. Nhìn những cái tảng đá khổng lồ ở đây tưởng đâu là đang ở Stonehenge ở Anh. Ai ngờ ở đảo Sulawesi này cũng có những cái cục đá y hệt như là Stonehenge luôn. Và mỗi cục đá đây là tượng trưng cho một người đã khuất. Ở những cái ngôi làng khác thì sau khi chôn cất thì người ta sẽ đục một cái hình nộm để trước cái ngôi mộ. Còn ở đây thì người ta sẽ dựng một cây cục đá như thế này. Cục đá càng cao thì thể hiện cái địa vị của người đó, đẳng cấp càng cao, cũng như là tuổi đời tuổi thọ càng cao. Còn những cái cục đá nhỏ là tượng trưng cho những đứa trẻ hay là những người có địa vị thấp. Ở đây thì có những tảng đá đã 650 năm tuổi rồi. Rồi đây là cục đá này thì mới dựng cách đây 2 năm thôi. Rất là nhiều cục đá ha. Rồi ở chính giữa đó là một cái chòi nơi mà người ta sẽ giết mổ những con trâu. Rồi thầy tế sẽ ở trên đó rồi quăng thịt xuống để cho dân làng cùng hưởng. Đúng là khu này có những cái tập tục mà chôn cất và mai táng người chết
rất là ấn tượng đặc biệt. Đây là khu chợ truyền thống của người Torajan ở đây. Tức là khi mà nhà có tổ chức đám ma thì người thân ở những cái vùng xa họ sẽ tập trung ở đây rồi sẽ mua quà. Mỗi người sẽ có thể mua một vài con trâu hoặc là con heo gì đó để gom góp lại để đi đám ma. Bên mình khi đám ma thì sẽ gửi tiền phúc điếu, còn bên này người ta sẽ mang quà tới là những vật hiến tới như thế này. Chợ quá trời dâu luôn. Và một con như thế này thì tầm 7-80 triệu tiền Riyadh, là cũng gần 100 triệu tiền Việt á. Nhưng mà đặc biệt mắc nhất ở đây là loài trâu màu trắng. Chưa bao giờ thấy loài trâu màu trắng luôn. Loài trâu màu trắng này hả, giá là 900 triệu tiền Riyadh Indo, tức là khoảng 1,4 tỷ. Đi vô đây coi. Hả? Gấp 10 lần hả? Là giá gấp 10 lần con trâu đen nha. Có chừng nó đá đó. Nè, con trâu quý hiếm vô đây coi thử nè. Trâu trắng giống như trâu bạch tạng như đó mọi người. Mà trâu này chỉ có loại vùng này mới có thôi nha. Sừng cũng màu trắng, nhìn giống như là con bò sữa vậy. Đẹp với ghê mà đem sát sinh đem đi giết mổ tội nghiệp ghê trời. Mắt nó màu xanh kìa. Mắt xanh luôn. Mà con trâu này sừng sao nhỏ vậy? Có những cây con mà sừng dài lắm. Sừng ngộ ha. Sừng quá trời quyền quý à. Sừng của người ta hướng lên, sừng này úp xuống trời. Bên này toàn là heo gì, heo mỏi không à. Ở đây ta đâu có heo trắng đâu, toàn heo mỏi không à. Một con heo là 5 triệu, một con bò là 60-70 triệu. Một con trâu đen là 60-70 triệu. Sáng nay thì mình sẽ đi cùng với anh Aniro để mà mua quà cho nhà có tang để đến dự đám ma. Với người thân thì người ta sẽ mua bò, mua trâu hay là mua heo. Còn mình thì mua một chút quà nhỏ nhỏ thôi. Đây gọi là nghi thức đám ma lớn nhất trên thế giới, bởi vì quy tụ rất là đông người tập trung vào đây. Không chỉ họ hàng xóm, bạn bè, anh em, cô bác, bà con, cô chú, anh chị ba, mà dòng họ đổ về đây nữa. Mọi người thấy rất là đông. Còn bên này là chỉ dành cho những người mà gia quyến thôi, họ ở bên này. Nhà này là để chứa gạo, những ai mà ngồi dưới cái buồng chứa gạo là những người gia tộc gần gũi nhất, là họ hàng ở trong gia đình. Còn những người xung quanh là bạn bè rồi hàng xóm. Ở đây có 2 cái hòm. Đây cha và con. Cha thì ông ba thì đã mất cách đây 1 năm rưỡi. Còn người con cỡ 40 mấy tuổi thì đã mất cách đây 7 tháng rồi. Bởi vì bên này tổ chức nghi lễ như thế này rất là tốn kém, bởi vậy mà người ta sẽ đợi khi nào mà gia đình đủ kinh phí thì mới tổ chức đám ma. Tổ chức gộp chung với nhau luôn. Người ta đã mai táng cách đây hơn 1 năm rồi. Sau đó khi mà tổ chức đám ma như thế này thì người ta sẽ mang cái hòm ra đây rồi tổ chức đám ma lại. Bởi vì gia đình mới đủ điều kiện để làm. Bởi vì một cái tổ chức đám ma như thế này rất là tốn kém. Mọi người thấy số lượng rất là đông người, bởi vậy mà phải tổ chức bài bản cũng như là chuẩn bị kỹ lưỡng chu đáo thì mới dám tổ chức. Hôm nay mọi người thấy thì không chỉ có mình là tới đây để quay phim, mà rất đông đài truyền hình, những người đưa tin và các bạn bè quốc tế tới đây để mà ghi hình cái sự kiện đặc biệt này. Mình đã tới đây và phải đợi tới 3 ngày mới đúng cái dịp này. Rất là hên khi mà mình tới đây đúng vào ngày lễ Manini, là ngày lễ mà người ta sẽ mang xác ra để mà vệ sinh, và cũng như là được dự cái lễ đám ma này. Đây mọi người thấy là người ta, dân làng họ tập trung về rất là đông, và ai cũng phải mặc đồ đen hết nha. Nhớ là tới đây phải chuẩn bị đồ đen. Vậy gọi là con gái của gia quyến sẽ mặc đồ trang phục của người Torajan. Ai cũng rất là xinh đẹp. Chút nữa họ sẽ biểu diễn. Ai tới đây dự đám ma cũng được chào đón hết nha. Người ta sẽ mang nước, trà ra và bánh ngọt để đãi mình, giống như Việt Nam mình vậy đó. Tất cả mọi người đều được chào đón. Thấy nghi lễ đám ma bên này rất là trịnh trọng, rất là hoành tráng. Đã vậy còn tổ chức rất là, ai cũng nồng nhiệt á, ai cũng tươi cười á, bởi vì người đó khuất thì cũng đã mất rất là lâu rồi, bây giờ người ta mới được quy tụ về đây. Có thể nói nghi lễ này mất một phần nữa là do nếu mà tổ chức thường xuyên á, thì
những người thân ở những cái nơi xa họ phải bay về đây, tại vì đây là vùng sâu vùng xa. Để về đây phải đi một chuyến bay rồi phải bắt một cái tuyến xe buýt tới gần 10 tiếng mới tới được. Bởi vậy mà người ta phải gom những người đã khuất lại với nhau rồi tổ chức một lần thôi cho nó gọn. Để đi vòng coi còn gì không. Né cho người ta đi ra. Để vô bưng tiếp cho. Đây người ta sẽ mang những cái quà là những con heo mội này tới. Những chú heo mội, chút nữa sẽ mặn thịt ở đây luôn. Có những gia đình phải đi từ rất là xa, từ Borneo hay là Java họ tới đây, Java. Từ Borneo, từ Java họ tới đây rồi mang những cái phần quà này tới. Một gia đình như vậy đi rất là đông. Một con như vậy là 5 triệu á, 5 triệu tiền bên này là cỡ 7 triệu tiền Việt. Một chú heo mội. Quá trời heo luôn. Vậy là hôm nay ít ra tặng trâu rồi, tại vì trâu đắt tiền quá. Mà thấy mấy heo đó quá trời tội nghiệp rồi, chuẩn bị đưa lên bàn mổ. Mấy con lận đây nè, đây. Để cho cả gia dân làng cùng ăn mà. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gần cả chục con lợn luôn. Cả chục con heo. Rồi chút nữa người ta còn dẫn bò lại đây nữa. Nè, cái này làm rượu nè. Cái này làm rượu qua mình uống nè. Này không phải đó. Trời, có con gà như này nữa. Cái này không phải là cây này giống như cây thốt nốt của mình vậy đó, người ta cũng lấy nước nè, mà nước bên này ta không uống nha, mà để làm rượu. Có cả 1000 người tham dự đám ma thế này và có nhiều bạn bè quốc tế tới nữa. Bây giờ được đãi ăn cơm trước rồi chúng ta sẽ vô nghe thức đám ma. Ở đây ăn bốc không rồi nha. Ăn cơm trong giấy như thế này. Rồi có cơm, có cá nữa nè. Rồi có thịt heo, heo mội. We use hand, right? Use hand. Ăn bốc hết đi. Nè, ta rửa tay trong này nào không? Đa phần ở đây người ta ăn bốc không rồi nha. Sẽ có một cái chung đợi nước như thế này để mình rửa tay. Rửa tay trước và sau khi ăn. Có rau nữa kìa. Ngon ghê trời. Heo mội và cá sông. Cơm nóng ngon ghê. Rồi. Bây giờ sẽ là nghi thức mà người ta bưng 2 cái quan tài để lên cao. Bởi vì theo quan điểm của người Torajan thì quan tài càng đưa lên cao thì người đó càng có cơ hội được lên thiên đường. Còn nữ giới thì sẽ trùm cái khăn đỏ trên đầu. Rồi họ sẽ đi một vòng rồi sau đó đưa quan tài lên trên cao. Và mọi người thấy đây thì quan tài của người cha có địa vị cao hơn thì sẽ có hình dáng là cái máy truyền thống của người Torajan. Còn cái hòm, còn cái quan tài của người con thì nhỏ hơn. Bây giờ thì người ta sẽ đưa cả 2 quan tài lên trên cao. Ở đây sự kiện lớn nhất của đời người và của cả làng không phải là khi chào đời, lễ thành hôn, mà chính là cái chết. Người dân ở đây thì coi cái chết là bước điểm của một cái hành trình lên thiên đường. Nên các tập tục diễn ra xung quanh cái chết vô cùng rườm rà và cầu kỳ. Khi một người đã chết đi thì người thân sẽ không làm mà tang ma rồi đem chôn hoặc là thiêu như là những cái bộ tộc khác, mà họ sẽ lần lượt những nghi thức gọi là đại tiệc táng. Đa phần thì người chết ở đây sẽ được tiêm
phọt bon, cũng như là ướp những cái loại thảo mộc, thảo dược hái trong rừng. Những cái cây thảo mộc này có tác dụng là sẽ bảo quản, giữ cho xác không bị thối rữa trong một thời gian dài. Người Toraja coi cái chết là được lên dưới thiên đường, được về với cái thế giới khác nên họ không có buồn. Họ phải ăn nè, uống, hát hò, thực hiện các nghi lễ thiệt là vui vẻ để người chết được lên thiên đường một cách bình an và sung sướng. Khi mà mổ nhiều trâu, heo như thế này đồng nghĩa với việc là người chết sẽ được mang theo vô số những của cải và sống giàu sang ở thiên đường. Mi Pirangi Melon Komando cuma Nepal. Oh lagi. Nah kapal Oman itu, baju Oman ni. Baju Oman berhenti lah dulu. Angkat ini. Ya. Ya sini Pak. Orang palang-halangan ni sini dok. Tarik sini dok tujuan lalu. Okey, masih imbang mati. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Karangi, 1, 2, 3. Rampo bodoh kami karangi melo. Yo, matahan ko melo pira di karangi pira. Belailah di mati lah. Rampo bodoh. Yo, bele di lendeu. Yo, 1, 2, 3. Kami bela sahabat tanda suido. Ya, okey baik. Mọi người thấy rồi đó, cả gia đình sẽ cùng khiêng quan tài đi một vòng, rồi sau đó sẽ đưa lên cao. Ý niệm là đã đưa người thân của mình lên thiên đàng. Rồi sau khi tổ chức đám ma xong thì người ta sẽ lại đưa quan tài xuống và đưa vào bên trong hang. Và cứ 2 năm một lần thì người ta lại tới để mà đưa xác của người nhà của mình ra để mà vệ sinh rồi cất lại bên trong, giống như là để tưởng nhớ, tưởng niệm. Và cứ 2 năm một lần thì họ sẽ lại được đoàn tụ và thấy người thân của mình. Sau khi đưa quan tài lên cao thì bây giờ là cái nghi thức hiến tế trâu và trâu bò heo. Đây là cái công đoạn mà mình không muốn thấy nhất bởi vì rất là kinh dị. Nói chung là bởi vì người ta sẽ đập đầu những con trâu. Đây là những cái quà tặng mà của dân làng cũng như là người nhà, người thân của gia quyến họ tặng. Họ giết mổ trâu ở ngay khu vực này đây. Chút nữa thì khu này sẽ toàn là máu me không à. Và người nhà họ sẽ xếp hàng rồi múa xung quanh những cái vật hiến tế này. Nè, người nhà đang vô nè. Họ sẽ mặc đồ truyền thống rồi đi xung quanh để mà bắt đầu hiến tế. Bây giờ rombongan apa Bapak Elis yang menseriti rampo mempatu malik lagu Mama Jabi. Ketua lepas rombongan na Bapak Elis seriti rampo mempatu malik lagu Mama na Jabi. Người dân tới đây họ sẽ đi dự lễ tang, đa số thì sẽ mặc quần áo đen, phải thật là vui và mặt phải hớn hở rồi đem quà hiến tế này nọ tới, còn chúc mừng và phải cười tươi nữa. Sau khi ăn uống no say xong thì người ta sẽ ra về và gia chủ sẽ chia cho họ nào là thịt trâu, thịt lợn. Sau khi xong những cái thủ tục mai táng ở nhà xong thì người ta sẽ khiêng các quan tài đi lên núi và bỏ vào trong những cái hang đá. Thấy chưa? Một cái đám tang như thế này thì diễn ra trong vòng 5 ngày liên tiếp. Ngày đầu tiên thì người ta chỉ giết một con trâu thôi. Rồi tới ngày thứ hai sẽ giết thêm một con trâu. Ngày thứ ba là sẽ giết tất cả những con trâu, khoảng 24 con.
Jawabannya baik Napoli Romelago Napetolan banyak Bapak Napoli Romelago Napetolan Karang Pak matangnya buang ini panjang maya-maya sulit Pak pirang ini kurang gampang lamun gambio santuk sangaranat ni Probi ditiulan Pak dan dia makaraita sedikit lagi rombongan mabek buang tadi tanpa lempak tadi ngabuang Pak yang satu rombongan nenek Iva kandung labuk rampung empatu lagu minggu nak mati diluluan limbo menato di dendeng saruran na diluluan daw banuan nenek na di dendeng daw isudan todo tangah mereka tak akan isudan nanai ben dan India nak nagampi matampun nanai tunan nang sangka kamu tuang gulaan Khói đẹp á. Moi raka nasi goreng tampo ating musibang moktun Mario muway mata tunggu Mario. Có thể thấy thì nghi thức đám tang và mai táng ở đây rất là cực kỳ cầu kỳ và phức tạp. Một nghi lễ tốn kém cũng như là mất nhiều thời gian và tiền của. Đám tang chỉ tốn đến 5-6 ngày lận á. Và gia chủ sẽ chia cho họ nào là thịt trâu, thịt lợn. Đây là trạm xe buýt dưới quê nè, Toraja nè. Rồi, đây là xe buýt để đi về lại Makassar. Tạm biệt Toraja nha, mình đi về Makassar để tiếp tục hành trình khám phá Sulawesi. Bakal itu.